Chồng sắc son bền lâu. Từng ngày em ngóng trông, trông ngóng đến ngày em về làm dâu má anh. Đừng buồn, đừng giàu, đừng lo có em đây. Mà em hiền, ba em không có, anh có chi lo. Em sẽ theo anh về, về làm dâu miền Tây. Quên hết nỗi lo, ta sống vui mỗi ngày. Em sẽ theo anh về, về làm dâu. Sao ngày hôm nay có thêm cháu dâu luôn nha. Chân
chờ làm gì, chồng ơi tới luôn anh cứ chơi hết mình, xinh quá thì có em lò. Đám cưới tưng bừng ngập tràn làng trên sông dưới vui mừng, ba má hai bên nâng ly chúc nhau vui hòa chung. Về là về bên anh, bên băng anh qua cánh đồng xanh, đồng xanh chắc chứa tình em trọn một đời dành cho anh mãi. Em sẽ theo anh về, về làm dấu miền Tây, quên hết đâu lo ta sống vui mỗi ngày. Em sẽ theo anh về, về làm dấu miền Tây, mà em quay anh rồi em không lấy anh em làm sao. Anh là trai đi trường, em là dấu hiền ngoan, hai ta sống bên nhau quên hết bao buồn phiền. Người miền Tây thiệt tình lắm, thương thì nói là thương, là em nói nghe này em thương anh lắm lo mình ơi. Em sẽ theo anh về, về làm dấu miền Tây, quên hết đâu lo ta sống vui mỗi ngày. Em sẽ theo anh về, về làm dấu miền Tây, mà em quay anh rồi em không lấy anh em làm sao. Anh là trai đi thường, em là dấu hiền ngoan, hai ta sống bên nhau quên hết bao buồn phiền. Người miền Tây thiệt tình lắm, thương thì nói là thương, là em nói nghe này em thương anh lắm đó mình ơi. Đám cưới miền Tây nơi thành đô theo anh về đây,
chờ đợi em bấy lâu nay để kêu anh bằng chồng. Trọn đời anh hứa sẽ không hài lòng. Kết thông gia hai nhà ta, tùng chinh qua gấp dâu. Bằng lòng anh sáng anh mang bưng theo cao châu. Mãi mãi không đổi thay, tình này nguyện trao em đắm say. Cưới em về sẽ không bao giờ để em khóc. Nếu như một ngày em buồn, anh sẽ làm cả bầu trời để cho em thấy không chơi dơi. Cuộc đời cắt coi lắm lúc thăng trầm mỗi tối, chỉ ước mong sao để mau được giàu lên. Nhờ người mai mối để gước em về mỗi tối, nằm cạnh bên em để kêu em giờ ơi. Bày quá thương em nửa năm ráng sang năm, mừng ăn lên anh hút em về làm dâu. Chút yêu thương thêm chút mê say, làm lòng em chắc chắn sẽ là ngất ngây. Chờ đợi em bấy lâu nay để kêu anh bằng chồng. Chồng đời anh hứa sẽ không hài lòng. Kết thông gia hai nhà ta, tùng chinh qua gấp dâu. Bằng lòng anh sáng anh mang bưng theo cao châu. Mãi mãi không đổi thay, tình này nguyện trao em đắm say. Cưới em về sẽ không bao giờ để em khóc. Nếu như một ngày em buồn, anh sẽ làm cả bầu trời để cho em thấy không chơi dơi.
Rượu trà. Bánh ba quả để cúng cho chị ngủ. Sau đó là chào đồ nữ trang cho cô dâu. Vậy thì bây giờ dạy với cô Trinh đến ở đó với bà cô Trinh ở đó đó. Hai cái kiềng. Đó, đôi bông chết. Một đôi bông. Hai cái kiềng. Hai chiếc vòng. Và một cặp nhẫn. Và một chiếc cà rá. Với 20 triệu thì một chiếc tay cho nhà gái. Bây giờ cũng thay mặt cho đại diện của họ nhà gái thì cũng nhận tất cả các lễ vật mà được người ta đưa đến trước thì giờ đưa lên nhà cùng ông bà đầu tiên và sau nữa thì mình để cho con hai xu gia về hai cháu nào làm lễ như vậy thôi. Thì bây giờ chị cho phép mà hôm nay cái đó là để cho hai cháu nó lấy bánh trái để lấy nước là họ hàng yên tâm sống bên nhau thêm mặn nồng duyên ước hẹn trăm năm. Yêu nhau đã lâu cớ sao anh chưa ngỏ lời, anh đang ngại gì hay là anh hỏng yêu em? Ngày kia cũng tốt anh coi anh tính đi kìa, em đã sẵn sàng rồi chỉ đợi anh thôi. Em đây nết na ngoan hiền túi xuân trao trọn cho anh, thương anh chớ phát thật thà cầu che kia mời anh bước qua. Ta sẽ chung một nhà đợi ngày ta kết duyên thôi, trên cánh tay để dàng cho tình ta thêm đậm thắm. Có hai bên họ hàng ta cạn chén rượu giáo bôi, yêu đến khi ta già khi đầu bạc thì thôi. Xanh dài cô dâu hiền thương ba má của anh, như thương ba mẹ mình phận con dâu em đã biết. Thêm đứa con thật ngoan hiền hai bên họ hàng yên tâm, sống bên nhau thêm mặn nồng duyên ước hẹn trăm năm. Đời trai có mấy lần, hôm cưới em thì cưới ai? Sương gió mây ngần, phong ba bụi trần, tương lai nhờ nhà vợ anh ơi. Nhờ nhà vợ anh ơi. Nhờ nhà vợ anh ơi. Em đây nết na ngoan hiền túi xuân trao trọn cho anh, cho nè. Thương anh cho phát thật thà cầu che kia mời anh bước qua. Ta sẽ chung một nhà đợi ngày ta kết duyên thôi, trên cánh tay đầy vàng cho tình ta thêm đậm thắm. Có hai bên... Rồi đấy. Bà nội cũng hai chiếc hai con cặp nhẫn này á, và hai con sao mà ở với nhau phải nhẫn nhịn nhau yêu thương nhau có hạnh phúc được trăm năm mình bút là tới đây thành công được không? Họ hàng yên tâm sống bên nhau thêm mặn nồng duyên ước hẹn trăm năm. Thời khắc đôi ta sanh duyên vợ chồng, hứa trăm năm ta nghĩa nặng tình sâu. Mình đứng bên nhau sanh đôi trai tài gái sắc, có ai sanh bằng. Ta sẽ chung một nhà đợi ngày ta kết duyên thôi, trên cánh tay để dàn cho tình ta thêm đậm thắm. Có hai bên họ hàng ta cạn chén rượu giáo phận con dâu em đã biết, thêm đứa con
hai bên họ hàng yên tâm, sống bên nhau thêm ngặn nồng duyên ước hẹn trăm năm. Bấy lâu nay em trông rồi mong chờ ngày anh qua ra mắt gia đình, em mơ được làm cô dâu trên tay cầm thêm bó hoa màu. Dây tơ hồng đã nói cho lứa đôi thật mừng mà, thương nhau phải như ba má là sẽ yêu nhau tới già. Ngày lành thì anh đưa chào cao qua, em sẽ theo anh đi về nhà. Mình về bên nhau dựng xây tương lai tình nồng, không phải tay trong tay áo hoa rong mùa phường bay. Còn gì đẹp hơn thì... À, lệ nghĩ như vậy là cũng tạm ổn, là coi như xong cho hai chồng mà xả dạ đâu nào cả lúc sẽ về. Còn mấy bà phải cực ngã trong hai đòn gần ngụm nước. Đầu tiên thế nào là ta yêu với nhau. Một lạy nhất bái cha mẹ, hai lạy nhị bái cao đường, lạy thứ ba phu thê giao bái, thế là đôi ta đã được của chung một giường. Hai họ phía dưới nhìn nhau miệng tươi cười chúc phúc từng câu, nhìn em hạnh phúc khóe mắt lệ cây. Ngày hôm nay chính thức em đã được làm cô dâu, tiếng nhạc đen quen từ lời ca hát nhà ta đứng nhảy vui cứ như là xuân sen. Mình đúng qua bằng bên đây nè, rồi bằng bên đó là từng ly rượu mời mừng hạnh phúc đôi ta. Ngày vui hôm nay tôi quý hơn bạc vàng, làm anh hạnh phúc khi mà cưới được nàng. Tình đôi ta sẽ mấy không đợi dế, anh chỉ muốn sau này tao có những con một đèn em. Bên em ban đầu
họ hàng nội ngoại bốn bên đã có mặt đông đủ trong ngày vui hôm nay, ngày đại lễ vô quy, để chúc mừng cho hạnh phúc của đôi ngư. Cô Du Kim Ngọc sánh viên cùng chú rể Thành Lộc. Và lời nói đầu tiên, xin được bạn phép thay lời muốn nói cho gia đình chủ hôn cùng đôi ngư. Âm thanh ánh sáng ban nhạc hai anh em, dịch vụ ẩm thực Thành Nhân xin được trân trọng gửi đến toàn thể quý vị quan khách lời kính chúc sức khỏe, lời chào tương tương và nồng nhiệt nhất. Có một bài thơ đã viết rằng yêu, là nhạc lòng lên điệu, là tâm hồn ghi khắc bóng hình ai, là nhớ nhung mơ mộng suốt đêm dài, là chờ đợi bước chân người thương mến. Yêu là mắt nhìn nhau đầy âu yếm, môi ngập ngừng mà nói chẳng thành câu, lúc gần nhau quên vặn nỗi ô sầu, để thấy cả cuộc đời lên sắc thắm. Và bởi vì trong tình yêu không phải ai cũng may mắn tìm được nhau, gặp gỡ được nhau, ấy chính là nhờ sợi dây tơ hồng mà Nguyệt Lão đã xe duyên để cho chú rể Thành Lộc gặp gỡ cô dâu Kim Ngọc, và tình yêu của họ cứ thế ngày một lớn dần lên. Và họ nhận ra rằng họ không thể sống thiếu nhau trên con đường phía trước, họ đã quyết định cùng nắm tay nhau xin phép phụ mẫu hai bên. Và hai gia đình chúng tôi đã đặc biệt chọn ngày hôm nay là ngày lành tháng tốt để cho đôi ngư nắm tay nhau xây dựng nên tổ ấm. Kính thưa quý vị, không để quý vị chúng ta phải chờ đợi lâu nữa, tôi xin được trân trọng giới thiệu về sân khấu tình yêu buổi tiệc ngày hôm nay đôi trai tài gái sắc, đôi tình nhân tuyệt vời sáng ngời nhất. Xin được mời chú rể Thành Lộc sánh viên cùng cô dâu Kim Ngọc. Xin được tri ân tình cảm mà cha mẹ đã sinh ra, nuôi nấng dạy dỗ và cho chúng con có được hạnh phúc tuyệt vời hôm nay. Hòa trong niềm vui, niềm hạnh phúc hân hoan, chào đón về gia đình mình một chàng rể quý, một nàng dâu hiền. Xin được trân trọng kính giới thiệu về sân khấu tình yêu buổi tiệc ngày hôm nay. Hai gia đình họ đã cùng bắt tay nhau kết nghĩa thông gia. Về phía quý thân tộc chủ hôn họ nhà gái, xin được trân trọng kính mời song thân kính yêu của cô dâu Kim Ngọc, ông Huỳnh Chí Thành, bà Lê Thị Hồng, và đến từ Cần Đức, Long An, xin được trân trọng kính mời song thân kính yêu của chú rể Thành Lộc, ông Nguyễn Hữu Lợi, bà Lê Nguyễn Lệ Hằng. Và xin toàn thể hôn trường chúng ta dành một tràng vỗ tay yêu thương nữa để chào đón về hôn trường tình yêu tứ thân phụ mẫu của đôi Uyên Ương. Và cũng xin được trân trọng kính mời bác hai vị đại diện đến từ quý gia tộc chủ hôn họ nhà gái. Xin mời bác cùng dời gót ngọc tiến về hôn trường để ra mắt tất cả quý vị khách quý đang hiện diện trong buổi tiệc ngày hôm nay. Kính thưa quý vị, khách quý kính mến, chúng ta đã cùng nhận thấy đôi ngương và hai gia đình chúng tôi đang hiện diện trên sân khấu yêu thương. Một lần nữa, với tất cả lòng chân thành, gửi gắm đến tất cả quý vị lời tri ân, cảm ơn sâu sắc nhất của gia đình chúng tôi cho phép đôi ngương và hai gia đình. Xin được trân trọng gửi đến toàn thể quý vị quan khách lời kính chúc sức khỏe, lời tri ân chân thành sâu sắc, lời chào thân thương và quý trọng nhất. Hơn mong cổ vì đại diện đến từ quý thân tộc chủ hôn họ nhà gái sẽ có đôi lời sẻ chia gửi gắm đến đôi ngương cùng quý thân tộc họ nhà trai, và đặc biệt là quý vị khách quý đang hiện diện trong buổi tiệc vui ngày hôm nay sẽ được trân trọng kính mời ông. Quan viên hai họ kính thưa tất cả bà con cô bác nội ngoại đôi bên, kính thưa quý vị khách quý, qua thời gian tìm hiểu của hai cháu Ngọc và Lộc, được sự cho phép của hai gia đình, cho nên ngày hôm nay gia đình nhà gái chúng tôi tổ chức lễ phu quy cho cháu. Có sự hiện diện quý bà con cô bác và quý khách quý, chúng tôi thân thay mặt gia đình thành thật cảm ơn và triều mến. Kính thưa quý vị, trong lúc tổ chức đương nhiên cũng không tránh khỏi sự thiếu sót. Vậy chúng tôi xin mong muốn tất cả bà con cô bác niềm tình thông cảm cho
cuối cùng, chúng tôi xin chúc tất cả sự hiện diện của bà con cô bác hôm nay và họ nhà trai cũng có mặt hôm nay đầy đủ sức khỏe và thành công trên mọi xã hội. Thôi, còn chúng ta xin nâng ly để chúc mừng cho gia đình họ nhà gái chúng tôi và hai cháu được thành công vui vẻ. Xin hết ạ. Xin được mời Đinh Ngư sẽ cùng tay trong tay tiến về thắp ly pha lê để cùng làm nghi thức khai rượu đại hỷ. Sông chẳng rời, lá trâu sánh với quả cầu, chú rể tròn nghĩa, cô dâu vẹn tình. Ly rượu tràn đầy hạnh phúc, rượu nồng chúc phúc mẹ cha, vì con cha mẹ chống già, ân sâu nghĩa nặng như là biển đông. Nhân ngày tròn đầy nhất trong cuộc đời mình, chúc con xin được nghiêng mình dâng lên phụ mẫu những ly rượu yêu thương để bày tỏ tấm lòng hiếu kính của chúc con dành cho công ơn lớn từ biển trời của cha mẹ. Cầm luôn, cầm luôn. Cầm đi, khoan uống à. Xin được mời tứ thân phụ mẫu cùng vị đại diện, chúng ta sẽ một bước nữa sẽ lại gần nhau hơn để cùng cùng nâng đi điều thắt chặt mối dây thông gia ngày hôm nay. Ba mẹ mình bước chút xíu ơi. Xin mời quý vị và các bạn cùng nâng ly ạ. 1, 2, 3. Xin cảm ơn quý vị và một lần nữa kính chúc quý vị chúng ta có một bữa tiệc tân thân mật và ngon miệng. Và nghi thức chúc rượu này cũng đã khép lại chương trình ra mắt của hai gia đình. Xin được mời đưa ngư chúng ta một lần nữa sẽ cùng tay trong tay cắt những chiếc bánh kem cho ngày đầy hỷ trọng đại nhất trong cuộc đời mình. Kỳ tổ chức cũng như đón tiếp, gia đình và ban tổ chức chắc chắn sẽ không tránh khỏi những sai sót nhất định. Kính mong quý vị chúng ta cùng hoan hỷ bỏ qua. Xin được thay lời muốn nói cho hai gia đình và đôi ngương, âm thanh ánh sáng ban nhạc hai anh em, dịch vụ ẩm thực Thành Nhân. Kính chúc quý vị có một bữa tiệc thật thân mật và ngon miệng. Xin trân trọng cảm ơn. Chơi tới bến đi mai tính thiên viên tiền định cho sắp đặt cho đôi mình. Ôi ơi, ơi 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 anh đi tìm nước anh đi tìm sông.
làm lòng anh thấy cô đơn tan biến dần à. Hồ điệp uyên ương mình dâng nén hương trầu cau, vợ chồng cố gắng một mai ta sang giàu. Rượu hồng mình cùng nâng ly em ơi, hai ta về chung ngôi nhà. Thưa má thưa ba con xin chào tình đàn khách hoa. Kiếp sống sang giàu cùng xây mong tình yêu không đổi thay. Cuộc đời này anh sẽ bên em tình ta chẳng bao vây. Yeah.
nhau sống chung một bên đò. Chiều nào đò đưa đôi mình về dưới cơn mưa. Mưa làm ướt chiếc áo bà ba, anh chợt nghe lòng mình xót xa. Hẹn thề kề bên lòng anh sao xuyên giấc mơ thuyền hoa. Ngày nào đôi mươi anh và em vẫn thường ước hẹn. Ngày sau đẹp duyên đôi mình hạnh phúc trăm năm. Anh làm chú rể dáng hiền lương, em làm dâu hiền thật dễ thương. Họ hàng mừng vui cầu cho đôi lứa yêu nhau trọn. Lòng theo anh đôi mình chung dưới một mái nhà. Bằng lòng đi em còn chờ đợi chi đây. Anh thề yêu mãi chỉ mình em như con đò cắm sào một bên sông. Dù trời mưa giông dù cho bao tố vẫn không xa rời.
Nếu như cuộc đời này không có em thì anh đây biết sống làm sao, yêu cho có sang giàu. Thế nên anh về anh thưa má ba, hẹn ngày đi qua nhà em xin kết tình mà thông gia. Em ơi bằng lòng đi em, anh thương em thương nhất trên đời. Dù giật đôi sao giờ anh này chẳng dối nửa đời. Ngọt bùi mình cùng chia sớt, ta thương nhau trước sau như một. Rồi mình tòa tè tu tí mai sau đón thêm đàn con. Em ơi anh thương em lắm. Xin bằng phép là đại diện cho họ tộc nhà gái thì trước hết là được vinh dự là được thảm tùng để đưa con cháu của họ nhà gái trở về về họ nhà chồng, đó là ông bà cô bác bên họ tộc nhà trai. Tôi cảm thấy rất nồng ấm trong chuyện đó. Thì bây giờ thêm một phần nữa, tôi cũng hồi nãy ông ngoại đã nói hết chúc hai cháu rồi. Thì bây giờ tôi chỉ còn nói thêm một chút thôi, là tôi xin chúc cầu mong hai họ, người ta nói là thôi cả nhà bị tác họ, cho nên bây giờ hai họ là giữa bên gái bên trai ta đã về đây được chung một nhà rồi, được dâu hiền trẻ thảo quả quý. Bây giờ tôi cầu mong hai họ là hai xu gia, hai thông gia với nhau luôn luôn gắn bó keo sơn với nhau để dẫn dìu hai con cho thật
thì nơi thầy chôn thân anh trăm năm đâu bạc hả đó, mình bây giờ thì trăm năm đâu bạc rồi đó, nhưng mà bố càng tạo làm sao để cho con này con cái trăm năm đâu bạc á, được hạnh phúc đầy đủ sức khỏe và làm hạnh phúc cuộc đời đi ngủ đẹp đẹp hơn đi này. Tôi chào mừng thầy. Kéo đâu là học ngoại của thành lập. Đây bà ngoại. Tiếp đến này là bà nội. Dạ. Bây giờ cái nào được rồi. Rồi xong này, nãy quên giới thiệu bà nội trước. Thôi rồi bà nội bà cô gái à. Thì phải rồi bà nội đi trước. Dạ. Rồi kế đến ở đây là bác Năm của chú rể. Bác Năm. Rồi bà nội bà ngoại thì Lê Ngọc Quyết là nó không kế là cô bảy đó. Cô bảy, tôi không biết đấy. Kế đó là của bác Tư đó luôn. Bác Tư, đó, bác Tư đó là vợ của bác Tư này. Dạ. Bác Tư gái, vợ bác Tư trai. Đó là cái cậu ba thay đấy. Thay mặt gia đình họ nhà gái, cùng xin giới thiệu cho họ nhà gái cũng như nhất là cháu Châu Lộc đây. Điều sau này gặp mọi người thư trình hoặc là chính hôi gì đó hả? Chẳng để cho gặp nhau đừng mà ngọn mặt nhìn nhau là thầy học bỏ qua lòng á. Vì ở xa mà đây tất cả đều ở xa cho nên bây giờ thôi xin được giới thiệu. Đây là bố là ba đó. Người miền Nam mình ta kêu là ba mẹ chứ là ba mã chứ thôi. Đây là ba của Ngọc con này mẹ cũng đi được cậu mẹ cũng nhỏ. Rồi kể đó là chắc tôi rồi, tôi là cậu hai. Tôi là cậu hai. Còn đây là bà đồng, à mà bà xã của tôi, quên bà đồng của tôi, bà xã của tôi. Cô xã tôi. Đó là đây là em thứ tư, em tôi, em đây là em thứ sáu. Còn em thứ năm của quê, con nhỏ hoài đó, là em thứ bảy, em luôn á, là cô luôn, cô. Còn đây là mờ bà xã của ông này, còn mờ còn bà xã của cậu út mà cổ cũng đi đâu rồi á. Thôi để tôi chơi đi hiểu không đâu. Dạ dạ thôi rồi. Nó nói đủ rồi, 3 tuổi rồi. Chúc thầy con 100 năm hạnh phúc với đồng bạc Lăng Long sống với cả cao nhà anh ghé qua, hai chữ thông gia cho chúng ta kết duyên thành đôi. Thiệp hồng du quy thầy bối phán giờ lạnh đến rồi. Anh hứa với em sẽ cố gắng chăm lo mừng ăn. Hôm nay bà nội chúc cho con sống nhau với thương nhau, còn được mọi người ăn nhau. Của thì ít, cái lòng bà nội nhiều, nội tặng cho em ba mẹ em không cần lo lắng, vất vả bao năm nhưng lòng anh chẳng thấy khó khăn. Để thằng con anh nó chào đời sẽ không nhọc nhằn. Giờ chồng tình nghĩa trước sau, giàu nghèo ta luôn có nhau. Cuộc đời cần có chi đâu, chỉ mong ta sẽ đông nhiều con cháu. Chẳng cần những thứ cao sang, chỉ hạnh phúc nữa ta thăng bằng. Về một nhà vui lắm em ơi, một túp lều tranh có rất nhiều gian. Thưa má thưa ba, anh muốn dắt em đi về nhà. Nên mỗi lương duyên đêm trầu cao nhà anh ghé qua. Hai chữ thông gia cho chúng ta kết duyên thành đôi. Thiệp hồng du quy thầy bối phán giờ lạnh đến rồi. Anh hứa với em sẽ cố gắng.
nhiều con cháu. Chẳng cần những thứ cao sang, chỉ hạnh phúc nên ta chẳng mang. Về một nhà vui lắm em ơi, một túp lều tranh có rất nhiều gian. Em ơi anh muốn nói là anh yêu em không bao giờ dối trá. Ta bên nhau dù có ở nhà lá, yêu thì nhất mình là xích gần nhau. Thùng gia cho ta gần nhau, bao dứt giả cũng luôn có nhau. Thầy bói phán rằng mình đang có tháng, rồi mình lên xe bom nhìn nhau tới sáng. Ở nhà lá có nhiều hoa, ta bên nhau vô cùng nhau hát ca. Rủ ba má rồi ta cùng nhảy được cha cha cha. Thưa má thưa ba, anh muốn dắt em đi về nhà. Nên mỗi lương duyên đem trầu cao nhà anh ghé qua. Hai chữ thông gia cho chúng ta kết duyên thành đôi. Thiệp hồng du quy, thầy bói phán giờ lạnh đến rồi xong luôn. Anh hứa với em sẽ cố gắng chăm lo mừng ăn. Anh rất thương em, ba mẹ em không cần lo lắng. Dứt giá bao năm nhưng lòng anh chẳng thấy khó khăn. Hai con không có gì hơn ngoài có đôi lời chúc theo nghĩa là sao đây mới đây quên rồi để nghiệm lại tay. Vợ chồng nghe mày nghĩa tàu khang lên non xuống biển thiếp chàng có nhau. Chồng cơm xôi á, chồng giận thì vợ làm lành, cơm xôi bớt rồi không đời nào khê. Thì bây giờ cũng phải có chút con vậy thôi. Thì giờ ngày vui là rồi vậy là cả như xong phải không? Sao à? Anh lo chào đời sẽ không nhọc nhằn. Giờ chồng tình nghĩa trước sau, giàu nghèo ta luôn có nhau. Cuộc đời cần có chi đâu, chỉ mong ta sẽ đông nhiều con cháu. Chẳng cần những thứ cao sang, chỉ hạnh phúc nên ta chẳng mang. Vì một nhà vui lắm em ơi, một túp lều tranh có rất nhiều gian. Giờ chồng tình nghĩa trước sau, giàu nghèo ta luôn có nhau. Cuộc đời cần có chi đâu, chỉ mong ta sẽ đông nhiều con cháu. Chẳng cần những thứ cao sang, chỉ hạnh phúc nên ta chẳng mang. Vì một nhà vui lắm em ơi, một túp lều tranh có rất nhiều gian. Thank you.
bước đầu sắp dần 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 đến ông nơi nên nói đi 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 đâu la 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 đi tâm đâu Việt Nam này anh lên năm sau năm tới miền Tây năm hai một hai đâu ai đưa đây đưa đưa tâm đâu anh bắt đầu thảo thảo hoa bước giao lưu bay lên lên sang giàu quán đang kho tiền ngồi đâu ta biết sẽ cần lòng yêu thương lớn hơn. Chương trình ông ngoại bà ngoại với cô dâu chú rể xin hát quảng hái trộm hoa rừng.
người còn đi xa. Anh hôm nay xuống trời, anh hôm nay hơi buồn, thấy em tự nhiên thắng đời. Em đang cô đơn thì bàn tay đâu đưa đây, tôi coi như cho qua năm sau đám cưới liền tay. Đến ngày mùng hai có ai đi ngày mà em ngờ đâu anh mang trầu cá qua nước châu luôn. Mai đi ta sang giàu quá xa to tình cô đã muốn thăm thì ngay sẽ mặn nồng yêu thương lắm hơn mong. Vì thì còn chẳng chờ chi nữa ngày mình bên nhau như ta. Trong cao quan trước châu luôn, mai đây ta sang giàu quá xa to thật có đau muốn.